Diệu Mạnh Gel, thuốc dạ dày chữ Y, giảm nhanh cơn đau dạ dày. Đan Nghĩa xin gửi lời chào đến tất cả quý vị khán giả đang đến với chương trình Hát Mãi Ước Mơ. Chương trình Hát Mãi Ước Mơ do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Điền Quân Group thực hiện và phát sóng hàng tuần vào lúc 19 giờ 30 phút thứ 6 trên kênh HTV7. Thưa quý vị, chương trình Hát Mãi Ước Mơ là một chương trình mang ý nghĩa nhân văn, và thông qua chương trình Hát Mãi Ước Mơ thì đã có rất nhiều những hoàn cảnh, những câu chuyện đã nhận được sự hỗ trợ từ các vị giám khảo trong chương trình, những khách mời, cũng như là sau khi chương trình được phát sóng thì đã có rất là nhiều những mạnh thường quân tìm đến và giúp đỡ trực tiếp cho những hoàn cảnh, những câu chuyện mà chúng tôi đã từng đưa đến cho quý vị khán giả trong Hát Mãi Ước Mơ. Và đó là điều mà chương trình Hát Mãi Ước Mơ luôn luôn mong muốn, làm nhịp cầu nối như thế, nhịp cầu nối yêu thương để chúng ta san sẻ những yêu thương cho tất cả những người xung quanh. Và bây giờ chúng ta sẽ gặp gỡ với hai vị giám khảo chính của chương trình ngày hôm nay. Xin được chào đón danh ca Ngọc Sơn và nữ ca sĩ Võ Hạ Trâm. Xin mời hai vị giám khảo về vị trí của mình. Hai giám khảo thân mến, ngày hôm nay chúng ta sẽ gặp gỡ với một người bạn đồng nghiệp, một người giám khảo khách mời của chúng ta. Và đây là một người ca sĩ mà được rất nhiều quý vị khán giả yêu mến. Và đặc biệt những ai mà ngày xưa còn nhỏ, thích xem ca nhạc, yêu văn nghệ thì chắc chắn không thể nào quên được cái giọng hát dễ thương này. Sẽ là một cái thử thách để dành cho giám khảo Ngọc Sơn và Võ Hạ Trâm để đoán xem được cái người khách mời ngày hôm nay là ai hay không nha. Vậy thì bây giờ Đại Nghĩa sẽ mời người ấy hát một cái câu hát nào đó từ trong hậu trường, và qua cái giọng hát đó mình đoán xem người ấy là ai nha. Xin mời. Bao yêu thương trong ta tìm về, một thoáng trường xưa đã nghe thời gian thói đưa. Nghe bâng khuâng ngu ngơ một thời, tìm bước ngày xưa ước mơ người con đâu nữa. Liệm hồn chưa? Liệm tim chưa? Tan chảy chưa? Lúc chị ca sĩ này thành danh thì lúc đó em còn nhỏ, và cái giọng hát của chị ấy từ cái thuở đó tới bây giờ vẫn nguyên vẹn. Cái giọng hát rất là đặc biệt, nghe là biết ai luôn, và hát đúng cái bài mà mọi người rất là yêu thích. Đó là ca sĩ Ngọc Linh. Chính xác, đó chính là ca sĩ Ngọc Linh và cũng là giám khảo khách mời ngày hôm nay của chúng ta. Xin mời Ngọc Linh. Chào em. Em chào anh. Dạ, lời nói đầu tiên cho Linh xin gửi lời chào đến tất cả quý vị đang theo dõi chương trình Hát Mãi Ước Mơ. Em xin chào anh Ngọc Sơn, một người mà em thần tượng ngay từ nhỏ. Chào em Võ Hạ Trâm. Và đặc biệt là em rất vui khi được gặp lại anh, người đồng đội, team tình nguyện viên nghệ sĩ những ngày tháng anh em mình cùng chống dịch. Và ngày hôm nay gặp lại nhau ở một hoàn cảnh rất là bình yên và một chương trình rất là ý nghĩa. Em xin cảm ơn anh rất nhiều và cảm ơn chương trình đã cho Linh cơ hội đứng ở đây ạ. Giọng nói với giọng hát không khác nhau. Dạ. Giọng hát đã ngọt ngào, đã hay rồi thì giọng nói cũng nhẹ nhàng, dễ thương không kém nữa. Bao nhiêu năm nay thì Ngọc Linh vẫn như thế, với cái chất giọng đó không lẫn vào đâu được. Linh ơi, lâu ngày không gặp lại em, anh thấy em có vẻ xinh đẹp ra nữa. Dạ, em cảm ơn. Hôm nay em ra em nói một tràng, và đấy anh phải nể luôn, không dấp một chữ nào. Em giỏi quá đi, hay quá. Dạ, em cảm ơn anh rất nhiều. Để em sẵn đây em nhắc lại, tại vì em nghỉ làm nghề cũng lâu, nhưng mà một cái kỷ niệm của em với anh Sơn thì lúc đó nhà thiếu nhi thành phố tụi em đến thu những cái chương trình thiếu nhi, thì anh có lại cầm cái bánh bao lại, anh nói với em rằng là con ăn đi, đói bụng con ăn đi. Và lúc đó đối với em, một người ca sĩ tên tuổi rất là lớn mà rất là thân thiện và rất là kiểu quan tâm đến những người như em, nó đã nuôi lớn cái tình cảm đó. Em thực sự rất là ngưỡng mộ, và ngày hôm nay em rất là vinh dự khi được ngồi đây cùng với anh và Võ Hạ Trâm làm giám khảo cho chương trình này. Cái điều mà Ngọc Linh chia sẻ thấy nó vô cùng ý nghĩa là bởi vì sao? Bởi vì đôi khi cái người mà mang đến cho chúng ta một cái món quà gì đó đó, họ không nhớ đâu. Dạ em biết là anh Sơn không anh có Sơn nhớ. là hoàn toàn anh sẽ chắc không chắn nhớ anh về không cái nhớ. bánh bao của ngày đó. Dạ. Nhưng những cái người được nhận giống như Linh đây, dù nó chỉ là một cái món đồ rất là nhỏ thôi, chỉ là một cái bánh bao thôi, nhưng mà nó chứa đựng cái ân tình trong đó, và những người được nhận sẽ luôn luôn ghi nhớ điều đó. Và với chương trình Hát Mãi Ước Mơ của chúng ta cũng như thế, giống như là một cái vòng tròn đồng tâm ở trên mặt nước vậy đó. Từ một cái vòng tròn nhỏ ban đầu thôi, nó sẽ tỏa rộng ra nhiều, để những cái sự yêu thương của chúng ta ngày càng mở rộng và lan tỏa đến tất cả những người xung quanh. Đó là cái giá trị của cái việc chia sẻ của chúng ta. Cảm ơn Ngọc Linh đã chia sẻ câu chuyện này nha. Và bây giờ mời Linh về vị trí của mình. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với vòng đầu tiên mang tên Ước Mơ.
Thưa quý vị, chúng ta đã đến với vòng đầu tiên, vòng mang tên Ước Mơ. Và câu chuyện chúng tôi muốn kể cho quý vị nghe là câu chuyện của chú Đặng Lòng ở Phú Yên. Xin mời quý vị cùng lắng nghe. Trời làm dấu tố, làm chi thêm đau lòng. Lại trời mưa xuống rơi trên cánh đồng đời chờ. Đừng làm cho chia cách nhau, gia đình lìa tán. Tôi tên là Trầm Huyền Trang và tôi đến từ Phú Yên. Hoàn cảnh của tôi từ nhỏ rất là khó khăn. Tôi sống thiếu đi tình yêu thương của mẹ và mẹ đã rời bỏ tôi từ lúc còn quá nhỏ. Rồi lớn lên, cuộc sống của tôi cũng vẫn như thế, vẫn lên đên, vẫn rất là vất vả, gặp nhiều khó khăn lắm. Nhưng mà tôi sẽ không hát cho hoàn cảnh của mình, mà tôi sẽ hát để giúp đỡ cho một cái hộ gia đình khác. Đó chính là hộ của cụ Đặng Lòng. Cụ đây là Đặng Lòng 87 tuổi, nuôi vợ mù, đứa con đi cháu bị tâm thần. Phụ quá khô, giờ không có ai nấu nướng, cho nên bây giờ cũng ráng nấu nướng nuôi bà vợ già với hai đứa cháu đứa con tâm thần. Bà khổ lắm con ơi, bà nay xong 84 tuổi rồi, bà khổ lắm, con mắt không thấy, lỗ tai thì điếc, mà mình mấy của bà nó đau thân thở của bà không còn cái thứ gì hết con ơi. Nói chung là nhìn hoàn cảnh của cụ Đặng Lòng, tự nhiên tôi cũng không biết tại làm sao nữa. Một cụ già năm nay đã 87 tuổi, nhưng mà là trụ cột chính của gia đình. Tôi đặc biệt là thương cho em Thông nhiều nhất. Tại vì em Thông là một người con thiếu đi tình yêu thương của mẹ. Mẹ bỏ đi từ nhỏ, ông nội nuôi em từ bé, em không có biết gì hết. Tại vì một người thiếu đi tình yêu thương của mẹ thì con nhận là thiếu đi tất cả. Bản thân tôi là một người cũng thiếu mẹ, cho nên là tôi hiểu được một người thiếu mẹ nó mất mát như thế nào. Cho nên là tôi rất là thương em Thông. Tôi cũng rất là mong muốn rằng sẽ mang lại một cái niềm vui và cái sự may mắn cho gia đình của cụ Đặng Lòng. Và cũng mong rằng giúp đỡ cho gia đình của cụ sẽ bớt đi những cái khó khăn trong cuộc sống. Tôi sẽ cố gắng hết sức để hát cho sự ấm no của em Thông và gia đình của cụ Đặng Lòng. Ngày còn thơ bé mẹ đã đi xa, mình cha lắng lẽ ông thầm nuôi con. Những đêm mưa gió tươi bời, tiếng con thơ khóc xa rời, đau đớn lòng cha nước mắt rơi. Đời cha sương gió núi lớn khôn cùng,
buồn khôn lớn cha cũng ra đi. Từng lời cha nói như con đầu đêm. Cha ơi con đã nên người, phương xa cha có mỉm cười ân tình cha. Con nhớ muôn đời. Thưa quý vị, chúng ta vừa lắng nghe tiếng hát của Huyền Trang với một sáng tác của nhạc sĩ Thiên Quang, lời cha dạy. Và ca khúc này thật sự đã mang đến cho chúng ta rất nhiều cảm xúc. Với giám khảo Ngọc Linh, không biết rằng khi nghe câu chuyện của ông Đặng Lòng cũng như là nghe ca khúc lời cha dạy từ Huyền Trang thì cái cảm xúc của Linh bây giờ như thế nào? Thật sự là em rất là xúc động ngay từ những cái giây phút đầu tiên khi chị chia sẻ và khi nhìn thấy cái hoàn cảnh của bác. Tại vì em không biết rằng mọi người trong gia đình sẽ sống như thế nào, nhất là với hoàn cảnh dịch bệnh như bây giờ. Em chia sẻ hơn nữa bởi vì em biết chị cũng thiếu đi cái tình cảm đó. Mà khi rằng, giống như chị nói rằng mất mẹ có nghĩa là mất một nửa thế giới của mình. Nhưng mà chị vẫn mang tiếng hát của mình để giúp cho trường hợp khác. Mặc dù chị cũng khiếm khuyết cái tình cảm đó, đó là điều em rất là trân quý. Và em kính chúc chị luôn được nhiều sức khỏe, cũng như gia đình bác Đặng Lòng được nhiều sức khỏe để có thể tiếng hát của chị không chỉ giúp cho bác Đặng Lòng mà còn có thể mang tiếng hát của chị giúp cho nhiều những người khác nữa. Cảm ơn chị. Cảm ơn Ngọc Linh. Cũng không thể nào hình dung được một người đàn ông đã 87 tuổi, một ông cụ 87 tuổi mà bây giờ phải chăm sóc cho một người vợ mù cũng 84 tuổi, rồi người con và cháu của mình đều bị tâm thần hết, thì không hiểu rằng là làm sao để có thể vượt qua những cái ngày tháng để có thể sinh sống được. Vậy thì bây giờ hôm nay chúng ta sẽ kết nối với gia đình của ông Đặng Lòng để chúng ta có thể chia sẻ và trò chuyện nhiều hơn nha. Xin mời chương trình. Dạ, con xin chào ông ạ. Chào chương trình. Ông ơi, hiện nay là bây giờ mình đang sống với bà cùng với cháu 4 người phải không ông? 4 người. Dạ. Ông có 2 người con, một người con là bị tâm thần và một người con trai nữa là mới mất cách đây khoảng 1 tháng. Và cái công việc ông đang như vậy đó thì một ngày mình kiếm được khoảng bao nhiêu tiền ông? Tôi làm một cái nón vậy là 4 ngày bán chỉ có 200.000 thôi. Dạ. Mà mướn chặt tre, mướn mua hết hơn trăm rồi. Dạ. Tháng cái à. Dạ, mà một cái là được 200.000 mà mình phải trả công phí mấy người mà chặt tre cho mình là hết 100.000 rồi, còn có 100.000 thôi. Vậy thì 100.000 làm sao mình đủ sống không? Làm sao mình đủ mua cơm rồi thuốc cho tất cả những người trong gia đình của mình không? Nhờ bà con, nhờ xã với bà con họ giúp cho gạo, mắm muối ăn bây giờ có nhiêu đấy à. Ông rất là lớn tuổi rồi, bà cũng lớn tuổi rồi mà còn phải lo cho con và cháu bị bệnh với bị tâm thần này nữa. Thấy thương ông quá à ông ơi. Vậy thì có bao giờ nhà mình không còn gì để ăn không ông? Giờ có gì bà con cho nhiêu ăn nhiêu, có làm gì nữa đâu. Và tất cả mọi cái phải do ông đứng ra, ông cán đáng tất cả mọi việc. Ôi, không, nói chung là em thấy không biết làm sao những ngày tiếp theo phải sống như thế nào. Tại vì tuổi của ông càng ngày càng lớn thì tất nhiên là sức khỏe bây giờ ông đã quá già và yếu rồi, thì làm sao mà có thể nuôi được những cái thành viên còn lại. Em thấy rằng là tuy là những cái nỗi khổ nó chồng chất nhau, nhưng mà em nhìn thấy cái cách mà ông nói thì em vẫn thấy rằng có một cái sự trách nhiệm rất là lớn. Và đó là điều làm em xúc động với một người lớn tuổi như vậy. Dạ con chào bác ạ. Chào con. Con thương gia đình lắm nha. Con nghe những hoàn cảnh này thì con thương lắm, con thương vô cùng.
Con không biết nói gì hơn, con gửi tặng cho bác 10 triệu nha. Cảm ơn. Đây con gửi ông 5 triệu ông nha. Dạ. Ông ơi, còn con xin phép con gửi thêm cho ông 3 triệu nữa nha ông nha. Cảm ơn. Dạ. Với số tiền này thì con hy vọng rằng là mình sẽ trang trải được phần nào đó những cái khó khăn mà nhà mình đang gặp phải, hoặc là mua thuốc cho ông cho bà uống nha. Thôi bây giờ thì con xin phép con chào tạm biệt ông nha. Chúc ông bà có sức khỏe. Cảm ơn. Có những cái câu chuyện, có những cái gia đình mà thật ra mình giúp đỡ là như thế, nếu mà mình nhìn xa hơn, mình thật sự không nhìn thấy lối thoát. Hy vọng rằng khi chương trình phát sóng sẽ có thêm nhiều nhà mạnh thường quân khác nữa hỗ trợ cho gia đình của ông, hoặc là tạo một cái điều kiện nào đó để ông có thể có cho mình thêm được những cái nguồn thu nhập để có thể trang trải trong những ngày tháng sắp tới. Còn bây giờ hãy trở lại với Huyền Trang. Huyền Trang, trong ca khúc Lời Cha Dạy vừa rồi thì không biết các vị giám khảo có những nhận xét như thế nào ạ? Mời Ngọc Linh. Những bài hát về cha mẹ đối với Linh là những gì thiêng liêng và cao đẹp nhất. Và với tiếng hát của chị nó rất là chân thật. Ngày còn thơ bé mẹ đã đi xa. Giống như chị hát không phải cho bác Đặng Lòng đâu, mà giống như chị hát cho cuộc đời của chị, cho những cái tâm sự của chị. Linh cảm thấy rất là hay. Cảm ơn chị. Một phần khi em đến với chương trình này, cái cảm xúc của em có lẽ nó cũng bắt nguồn từ những câu chuyện của chính mình, đúng không Trang? Dạ đúng rồi anh. Tại vì lúc nhỏ mẹ em bỏ em từ lúc mà 8 tháng tuổi à. Thiếu thốn đi tình yêu thương của mẹ, và em dành tình yêu thương đó cho con trai của em. Chị có thể không biết tình yêu thương của mẹ, nhưng chắc chắn con chị sẽ biết tình yêu thương của mẹ dành cho bé như thế nào. Em chắc chắn là như vậy. Dạ đúng rồi chị. Trang ơi, em có hay đi hát không? Dạ có anh, em đi làm MC đám cưới á, thì cũng có hát. Dạ. Giọng hát của em giọng hát đẹp ngọt ngào, có trau chuốt đàng hoàng. Con nguyện ghi suốt cuộc đời, dù qua ngàn năm vẫn. Chúc mừng em với ca khúc này nha, hãy cố gắng hơn nữa nha Trang nha. Dạ. Em cảm ơn anh nhiều. Cảm ơn anh Sơn. Mời Võ Hà Trâm. Khi mà xem clip á, đầu clip á, được nghe cái giọng hát của chị chỉ vài câu thôi là em nói trong bụng trời ơi, chị này là đúng chất dân ca, khỏi chạy đâu được. Cái giọng hát của chị nó ngọt ngào lắm. Và ngày hôm nay chị hát bài này rất là cảm xúc. Với cái giọng hát này và với cái ca khúc chị chọn nữa, em chúc mừng chị với ca khúc này. Em cảm ơn chị ạ. Cảm ơn các vị giám khảo và cảm ơn Trang. Thưa quý vị, tiếp theo chúng ta sẽ đến với câu chuyện của một người bà. Người phụ nữ này tuy là cũng không được bình thường nhưng vẫn cố gắng tạo tầng, làm việc để nuôi những đứa cháu của mình. Vậy thì câu chuyện đó như thế nào? Mời quý vị cùng theo dõi. Lúc lớp 1 thì con đã biết được mẹ cực khổ để nuôi con rồi. Con cho mẹ vất vả nữa thì con thương mẹ lắm. Con ước là con mau lớn để đi làm, kiếm tiền nuôi mẹ, lo cho mẹ cuộc sống tốt hơn, sung sướng hơn chứ. Em tên là Lê Minh Quốc, năm nay 23 tuổi. Em học chuyên ngành sư phạm, chuyên hóa. Những lúc rảnh thì em thường ra nhà của họ để giúp họ những công việc, giúp đỡ về cho mấy đứa cháu nó học. Từ lúc em vừa sinh ra, em vừa nhận thức được thì em thấy cuộc sống của họ quá khổ. Một mình nuôi người con gái và còn thêm 3 đứa cháu nữa. Bên cạnh đó, cái nhận thức của họ là không bằng người bình thường. Họ mới có một chút dại dột. Mẹ của 3 đứa có nhận thức kém hơn họ, cho nên mọi chuyện họ lo. Tuy không được khôn ngoan như người khác thôi, nhưng mà tình thương của họ đối với con cháu thì rất là cao cả. Mưa rét thì hai đứa má mùa này là mau hẹn. Đi bán từ 6 giờ, 8 giờ ở đây về là ở đi mò để 4 giờ chiều là ngày mỗi chiều là được 5 kg, từ 8.000. Thì hiện tại giờ ông không dạy cho nên sức khỏe ông không tốt, tại vì ông đi kiếm rau rồi mò của bắt ốc giữa trời nắng, cho nên nhiều khi ông chịu tại chỗ. Sức khỏe ông có đôi khi ông mệt,
ngay ông mình cho đêm là đau trong xương á, từ đánh nước đường ra uống không có gì, uống nước đường. Nhưng cố gắng để ngày mà mình không có sức nữa đi thôi, chứ mình có sức thì cố gắng mà đi mò hết vậy rồi mà nuôi cháu. Trong 3 đứa thì 2 đứa lớn nó sức khỏe và bình thường, nhưng mà đứa sau cùng là nó không được bình thường, không dạy, nhưng mà học lớp 1 nhưng mà nó ở lại 3 năm. Những ngày không đi học thì con buổi sáng con chở hến vô cho mẹ, sau thì để xe rùa về cho mẹ trong nấu cơm, sau đó thì mẹ cháu đi mò hến, mò được từng mò hến xong ra ngâm nước xong rửa cho mẹ. Con bắt ốc bắt hến với hải rau con thấy mẹ, con thấy vui vì con giúp cho mẹ một phần mua đó để mẹ đỡ mệt hơn. 3 đứa nó đi học nó phải đi bộ, quãng đường từ nhà nó đến trường thì tầm khoảng 4 đến 5 cây. Lúc trời nắng trời mưa cho nên cũng rất là tối cho nó. Nhiều lúc thì bạn bè cũng treo cho con rửa, nói con là đứa nhà nghèo không có tiền mà nộp học phí, thì con nói lại là nhà mình nghèo thiệt, nhưng mà nhà mình có 3 đứa cháu biết thương yêu mẹ, biết giúp đỡ mẹ, mà mấy bạn thì chỉ lo ham chơi, không giúp đỡ ba mẹ gì hết. 3 đứa cháu hiểu thảo, thương khi mà có gì là cắp có chén cho mẹ ăn đã, rồi cháu mới ăn, chứ không ăn là ăn không ăn. Con ước mơ là làm bác sĩ, tại vì mẹ hay đi mò hến, mẹ toàn đau, lúc mua mẹ đau thì qua bên nợ có con chữa cho mẹ tận tâm hơn. Đêm là phải nghĩ thương cháu khó phải lo 3 đứa cháu rồi còn ngày cũng được đi học, mong ước 3 đứa cháu được đến trường đến ngày khối lớp được thầy. Và em sẽ hát cho cô em. Đò vắng neo chờ ai, mong đợi người lâu rồi người ơi. Đây tiếng chuông vọng đêm thâu, đây bến đưa về nơi nơi, đây sông hương muôn đời. Câu hẹn hò nhớ ghi đừng phai, bên ngự chiều nào cùng kề vai. Nghe thoáng xa điệu nam ai, nghe gió lay cành dương rơi, nghe giọng ca tiếng cười. Miền Trung đợi chờ, miền Trung thương nhớ sẽ thành thơ. Khúc hát giao duyên mơ bóng giang xưa, luyến lâu giờ tiễn đưa. Kỷ niệm còn đó nhưng người đâu, đừng phụ tình nhau để chờ nhau. Đây tiếng chuông vọng đêm thâu, đây bến xưa đò vẫn lâu, để chỉ dương tháng màu. Cảm ơn em, Minh Quốc. Em ở gần gia đình của O đúng không? Dạ đúng ạ. Vậy thì hàng ngày khi em chứng kiến cái hoàn cảnh gia đình của O như vậy á, em có thấy là những người xung quanh hoặc là gia đình của O còn có ai có thể hỗ trợ giúp đỡ cho O được hay không? Đa số là hỗ trợ cho O là ở địa phương và những người gọi là có thiện nguyện đấy, giúp đỡ cho O. Người con gái của O là cái chị mà trong clip mình xem á, là chị cũng có bị bệnh phải không em? Dạ đúng rồi ạ. Chị cũng bị bệnh, chị rất là dài. Dạ. Dài nhưng để người ta lừa sinh ra 3 đứa con ấy.
và hoàn toàn không biết cha của những đứa con đó? Dạ không ạ. Hôm nay thì O cũng không có mặt ở đây bởi vì đường xá xa xôi với lại sức khỏe của O cũng không cho phép, cho nên chúng ta sẽ lại phải có một cái cuộc điện thoại để kết nối, để trò chuyện với O ha. Rồi, xin mời Giang Trình. Alo, dạ con chào O. O ơi, hôm nay sức khỏe của O như thế nào? Có khỏe không vậy O? Rất khỏe, mỗi ngày càng mỗi yếu. Đi mộ tim bề. Hồi nãy chú Nghĩa thấy rằng ngoài cái giờ học là hai anh em là phụ O đi mò cua bắt ốc hả con? Dạ. Vậy thì các con có thời gian để mà học hay không? Buổi chiều cháu thường hay phụ bề, còn buổi tối lại thì cháu mới học. Còn con gái thì sao? Cháu đi học buổi chiều nên là buổi sáng vẫn phụ giúp mẹ làm những công việc nhà, rồi là cùng mẹ đi mò cua bắt ốc. Chúng ta thấy rằng hai bé tuy còn nhỏ nhưng mà rất là yêu thương bà của mình. Hồi nãy trong clip các bé cũng có nói rất là yêu thương bà và chăm sóc cho bà. Kể cả những cái bữa ăn có cái miếng nào ngon là gắp cho bà trước hết, rất là đáng yêu. Có một cái điều mà em thấy rất là quý ở gia đình O Xoa đó, đó là tuy là gia đình rất là vất vả, rất là khó khăn, nhưng bù lại về cái tình cảm gia đình lại rất là gắn kết. Cô Trâm muốn nói với tụi con á, là bây giờ mình còn nhỏ, mình chưa làm được những điều lớn lao, nhưng mà khi mà mình lớn tuổi hơn một tí xíu á, mình cố gắng học giỏi nè, để khi mà mình có cơ hội mình tốt nghiệp xong, mình học xong, mình đi làm á, thì mình lại kiếm tiền mà mình lại trở lại nuôi và chăm sóc cho O cũng như chăm sóc cho mẹ nha tụi con nha. Dạ. Nói chung là mấy bé rất là ngoan. Còn về phần gia đình của O Xoa thì con biết là gia đình mình rất là vất vả, một ngày kiếm vài chục ngàn, thật sự không biết là làm sao mà có thể nuôi được bao nhiêu người như thế này. Con phụ gia đình mình 5 triệu để O Xoa trang trải cuộc sống của O, và O nên cảm thấy rất là tự hào và hạnh phúc khi mà O có những đứa cháu rất là ngoan nha O nha. Cảm ơn giám khảo Võ Hà Trâm. Một gia đình rất là hạnh phúc, và cô Linh cầu chúc cho gia đình, cho bà luôn luôn được nhiều sức khỏe để mình có thể sống hạnh phúc bên cạnh nhau. Và Linh cũng xin gửi tặng cho gia đình 5 triệu để giúp cho tụi con được đến trường, được có thêm nhiều bữa ăn ngon. Cảm ơn ạ. Cảm ơn Ngọc Linh. Cảm ơn con. Các con hãy cố gắng nữa nha, hãy tích cực lên như vậy. Dạ. Chú Ngọc sẽ gửi tặng gia đình 5 triệu. Dạ, cảm ơn chú. Còn con nữa ơi, dạ con cũng gửi cho gia đình mình số tiền là 3 triệu O nha. Dạ, cháu cảm ơn các cô chú. Cháu giúp đỡ gia đình cháu. Tụi con cố gắng học giỏi và tụi con sẽ không phụ lòng bà nè, không phụ lòng mẹ và các cô chú này nha. Cố gắng lên nha tụi con. Cố gắng lên nha các con. Dạ, chúng con xin chào O, chúc cho có nhiều sức khỏe. Chào các cô các chú. Xin chào ạ. Dễ thương quá ha. Mệt mỏi như thế, về nhà gặp những đứa cháu ngoan ngoãn, lễ phép, hiếu thảo như vậy thì tin chắc rằng O cũng sẽ có được cái tinh thần và có được cái nghị lực để tiếp tục vượt lên trong cuộc sống này. Và hôm nay khi mà Quốc đến đây mang đến một ca khúc miền Trung, một sáng tác của nhạc sĩ Châu Kỳ, không biết rằng các vị giám khảo cảm nhận như thế nào về cái phần vừa rồi của Quốc khi thể hiện bài hát đó? Trong cái chất giọng của Quốc là một chất giọng rất là tình cảm và luyến lấy cũng rất là ngọt ngào nha. Dòng lệnh đò vắng neo chờ ai, mong đợi người lâu rồi người ơi. Nhưng mà nếu như Quốc chọn một cái bài nó vừa sức hơn, nó bớt luyến lại, thì Trâm nghĩ là với cái chất giọng của Quốc sẽ dễ truyền tải được cái tình cảm và dễ chạm được trái tim của người nghe. Quốc ơi, Linh cảm ơn Quốc bởi vì Quốc đã hát dùm cho ước mơ của gia đình bà Xoa. Bởi vì không phải ai có chất giọng hát hay là ai muốn giúp đỡ người khác cũng dám đem cái tiếng hát của mình ra đâu. Cảm ơn Quốc. Dạ, cảm ơn Ngọc Linh và xin mời ý kiến từ giám khảo Ngọc Sơn. Giọng hát của Quốc ngân rung đẹp, phong thái thư sinh nho nhã dễ thương, hát mềm mại uyển chuyển nhưng là còn rụt rè. Đây bến xưa đò vẫn lâu, đây chỉ dương tháng màu. Cho nên là hát phải mạnh lên, về nhà phải luyện nói nghe, học nói rồi cái giọng mình nó vang lên, rồi mình hát có truyền tải được những cái tình cảm của mình đến với đại gia đình khắp nơi. Chúc mừng Quốc nha. Dạ, cảm ơn các vị giám khảo. Như những gì giám khảo góp ý đó thì hy vọng rằng em sẽ khắc phục để chỉnh sửa cho tốt hơn ở vòng thi sau. Cảm ơn em. Cảm ơn Quốc. Dạ thưa quý vị, còn bây giờ thì mời quý vị hãy đến với câu chuyện tiếp theo của ngày hôm nay.
Em tên đầy đủ là Phạm Thị Hoa. Em ở với mẹ em là được 18 năm nay và em cảm thấy là em sinh ra số phận. Em sinh ra mẹ em ốm yếu, tàn tật, không có bố. Đến lúc các bạn, đôi lúc các bạn gieo vào cái tâm trí của mình những lời nó rất là khắc nghiệt. Em học rất là tốt, cô thầy đều rất là nâng đỡ em và không phải là do em hoàn cảnh nhưng mà tại vì em rất là cố gắng trong học tập và cô thầy rất là nâng đỡ em. Nhưng mà em lại suy nghĩ như thế này, đôi khi những cái lời nói mà khắc nghiệt đấy lại là cái động lực cho mình. Có thể có những cái lúc em rất là bỏ cuộc, em không muốn làm gì cả, em muốn về nhà, em muốn nằm xuống, em ngủ một giấc và không muốn tỉnh. Có những lúc em không muốn tỉnh dậy là nửa, em chỉ muốn ngủ thiếp đi và những lúc em rất là mệt mỏi. Em cảm thấy rất là trống vắng, đơn độc. Em nói thật với chị, bạn bè và mọi người trong cuộc sống này luôn nghĩ là gia đình là một cái nơi nào đấy để là một cái điểm nào đấy, là một cái nơi có thể là mình đi xa, mình trở về một cái điểm tựa nào đó an toàn. Nhưng mà đối với riêng bản thân em thì em lại không, tức nghĩa là em không có một cái cảm giác an toàn. Đó là thật sự em luôn cảm thấy một cái gì đấy nó áp lực, nó dày vò và em cảm thấy em muốn học xong, em muốn đưa mẹ em đi. Em nghĩ là em đi làm thuê, em sẽ thuê một cái phòng trọ nào đấy, một cái mức tiền nào đấy, một cái phòng trọ nào đấy ổn định, nuôi mẹ em, cùng mẹ, sát cánh cùng mẹ những cái năm tháng còn lại của mẹ và của em. Và khi em xuống nhà bạn thì em nghe bạn kể với lại nhìn mẹ bạn á, trên nhìn mẹ bạn em thấy tội và thương cực kỳ luôn. Vì em thấy tội hóa nhiều thương, vì thiếu thốn tình cảm của cha mẹ, thiếu thốn tình cảm gia đình. Vì mẹ tàn tật thì nó chỉ có là mẹ trong gia đình thôi, chứ giống như là mẹ không giúp đỡ được việc kia. Em cũng mong muốn là em hát tốt để em kiếm tiền giúp con Hóa, bởi vì Hóa có ý định, Hóa không có ý định là học xong là sẽ đi học bên làm tóc, nên là muốn kiếm tiền một ít hay nhiều cũng giúp đỡ bạn là có tiền đi học theo mong muốn, theo đam mê của bạn. Mình sẽ dành số tiền đó, dành phần thưởng đó để dành cho bạn, để bạn có một khoản để đi học ngành nghề mà mình mong muốn và hoàn thành được ước mơ của mình. Và cũng mong là hai mẹ con cùng đứng dựa chắc cố gắng để vượt lên số phận và sống vui vẻ hạnh phúc. cho con. Có lẽ chẳng thể nào trả mẹ được hết công lao sinh thành, nợ suốt đời một lời xin lỗi. Cảm ơn mẹ vì luôn bên con,
con đi thành thang bước chân là nhớ có mẹ. Mẹ là ánh sáng của đời con, là vầng dương trên cao ấm áp. Trái tim mẹ tựa như biển trời, là nơi chốn quay về bình yên. Trái tim mẹ tựa như biển trời, là nơi chốn quay về bình yên. Cảm ơn em. Ca khúc Con Nợ Mẹ, một sáng tác của nhạc sĩ Nguyễn Văn Chung, có lẽ là một cái bài hát nó rất là phù hợp với câu chuyện mà em đã mang đến với chương trình. Nghe cái câu chuyện mà Hoa chia sẻ đó, thì chúng ta thấy rằng là Hoa có một chút gì đó cảm thấy rằng hơi bất mãn với cuộc sống này, với những gì mà bạn ấy đã phải trải qua. Em có cảm nhận điều đó từ bạn của mình không? Dạ có ạ. Vẫn có cái cảm giác là một cái cô bé đang muốn cố tự bảo vệ bản thân mình và bảo vệ những người thân xung quanh, như một cách bạn ấy tự tạo cho mình một cái vỏ bọc đầy cái sự gai góc. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ kết nối với Hoa để mình nghe hiểu rõ hơn về câu chuyện của bạn ấy nhé. Chào Hoa, chào cô. Dạ em chào chương trình và chào tất cả mọi người ạ. Em cảm ơn bạn Hồng và cảm ơn tất cả mọi người đã tạo điều kiện và dành thời gian để giúp đỡ mẹ con em và để cho em được chia sẻ cảm xúc và hoàn cảnh của mình. Em xin cảm ơn ạ. Thì cho chị hỏi một cái điều tế nhị á, là ba của Hoa có hay liên lạc hay có giúp đỡ gì gia đình không, hay là từ nhỏ em đã lớn cùng mẹ và không có hình dáng của một người cha? Dạ. Chỉ là mẹ của em yếu nên là mẹ không đẻ được, nên là mẹ của em đã lừa có em nên là xin ông bà để em, chứ em không có bà. Chị Trâm rất là lấy làm tiếc với điều này, nhưng mà chị Trâm thấy như thế này nè, một tay mẹ đã nuôi nấng em, đúng không? Tuy là mẹ mình cũng có bệnh trong người, nhưng mà cái tình yêu của mẹ, tình thương của mẹ và cái em chính là cái niềm tin, cái niềm hy vọng của mẹ. Suốt ngần ấy thời gian 18 năm mẹ đã nuôi nấng và dạy dỗ em cho tới bây giờ. Cho nên là đó là cái điều mà em nên cảm thấy hạnh phúc. Mặc dù là mình không có cha, nhưng mà người mẹ của mình đã mang tất cả những cái tình cảm mà mẹ có, những cái gì mẹ có để dành cho Hoa, để cho em được đi học. Em có chia sẻ là em cảm thấy áp lực với cái nơi mà em đang sống, với chính quê hương của mình. Thì tại sao em lại có những cái cảm giác như vậy? Từ nhỏ đến lớn thì em ở với mẹ em và kiểu như em áp lực với gia đình của em, thì mọi người kiểu cứ hay ở trong gia đình hay xảy ra nhiều mâu thuẫn. Với lại gia đình em thì mọi người cũng có gia đình riêng, có anh em, có con cái riêng hai mẹ con thì chỉ có hai mẹ con ở trong cái nhà nhỏ đấy thôi. Và hôm nay thì hai mẹ con em được xã hội trợ cho một cái nhà mới này, và giờ hai mẹ con em đã chuyển ra cái nhà mới này ở rồi thì em thấy thoải mái hơn một tí. Còn ngày trước ở nhà kia thì em thấy mệt mà và áp lực hơn, nhưng mà này em cũng đi làm được gần 2 năm rồi nên là em cảm thấy giờ em phải cố gắng để lo lắng cho mẹ em để em thoát khỏi cuộc sống này. Thì em thấy từ lúc em đi làm thì mọi người cũng khen là mẹ em sức khỏe tốt hơn, với mẹ em khỏe hơn, nên em cũng vui vì là em đi làm nuôi được mẹ hơn, chăm lo cho mẹ, mua sữa được cho mẹ uống nên em vui lắm. Linh thấy rằng là em ngồi lặt rau với mẹ và ngồi chải tóc cho mẹ, những điều hạnh phúc rất là đơn giản và bình dị. Chị chỉ muốn nói với em rằng là hãy gửi vào ước mơ mình và tương lai mình nụ cười của mẹ em nhé. Mẹ là ánh sáng của đời con, là vầng dương trên cao ấm áp. Trái tim mẹ tựa như biển trời, là nơi chốn quay về bình yên. Bởi vì em rất là may mắn em còn mẹ, và đặc biệt em có một người bạn thật là tốt, đó là bạn Hồng của em. Dạ, cảm ơn chị nhiều. Chú thương lắm nha, con giỏi lắm đó. Chú muốn dặn con điều này, đừng có bức xúc với bất kỳ những gì đã qua. Không nên trách đời, khó khăn nhất của con người là chiến thắng chính mình. Con có đầy đủ trí lực, con có sự hiếu thảo, cái đó là rất là quan trọng. Nhưng mà nhớ,
dằn dằn lại một chút, đừng có bức xúc nữa. Có chú Sơn đây, mọi người đều rất là yêu thương con nha. Nhân đây chú cũng gửi cho con một món quà cùng với mẹ, và chúc gia đình ăn Tết vui vẻ nghe con. Chú thương lắm nha, thương lắm nha. Chị Trâm thấy là Hoa là một cô bé ở bên ngoài á, Hoa cố tỏ ra Hoa là một người rất là mạnh mẽ. Hoa xù lông nhím lên để Hoa bảo vệ gia đình, Hoa bảo vệ bản thân mình trước cái sự tấn công ở bên ngoài. Nhưng mà bên trong Hoa là một người rất là mềm yếu. Em rất là dễ xúc động khi mà một ai đó đã chạm được cái nỗi đau, cái tổn thương ở trong lòng em, là em bật khóc ngay. Và chị nghĩ là em nên thả cái lòng ra, và mình hãy xem những cái khó khăn, những cái gì mà mình đã trải qua, những ai làm tổn thương mình, những cái điều đó chính là những cái động lực để mình vươn lên trong cuộc sống như là bây giờ em đã đạt được. Và em hãy cố gắng nhìn cuộc đời một cách tích cực hơn. Dạ vâng. Thông qua chương trình thì em cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian và giúp đỡ hai mẹ con em. Thì em cảm ơn bạn Hồng rất là nhiều, vì là bạn Hồng cũng khác lớp em, nhưng mà bạn Hồng đã dành thời gian để bay từ ở ngoài Nghệ An vào Sài Gòn rất là mệt, nên là em cảm ơn bạn Hồng và chương trình rất là nhiều. Em sẽ hứa là sẽ cố gắng để chăm lo sức khỏe cho mẹ em thật tốt. Hoa ơi, chú tặng cho con 3 triệu đây, chú gửi tặng con nhé. Gửi tặng. Chị Trâm cũng gửi cho Hoa với mẹ 3 triệu nha. Dạ, em cảm ơn. Dạ, cảm ơn các vị giám khảo. Và chào tạm biệt Hoa nha. Con chào tạm biệt cô luôn chúc cô có nhiều sức khỏe. Và các vị giám khảo, còn với cái phần dự thi vừa rồi của bạn Hồng thì như thế nào Xin mời quý vị giám khảo. Có lẽ là bởi vì mang nhiều cái cảm xúc động, cho nên Hồng hát trong cái giọng hát của Hồng á, nó rung. Một lời ta Nó bị rung rất là nhiều. Nhưng mà Linh thì Linh cảm thấy là những gì thuộc về từ trái tim hay là xuất phát từ những tình cảm chân thật, nó đều rất là có giá trị. Cho nên là Linh bỏ qua hết những cái phần rung đó, và Linh cảm thấy rằng là một bài hát rất là nhẹ nhàng, sâu lắng và mang cái tình cảm, tình bạn và cái sự nhân văn mà Hồng đã dành cho bạn Hoa, gia đình bạn Hoa, cũng như là với chương trình Hát Mãi Ước Mơ. Cảm ơn. Cảm ơn giám khảo Ngọc Linh. Xin mời anh Ngọc Sơn ạ. Giọng của con có tố chất rất là đẹp, âm sắc đẹp, sáng, là hát tốt đó, có hơi rung một chút. Vô vòng tới nữa, cố gắng nha con. Dạ. Hy vọng là với cái chất giọng mà có sẵn cái sự ngọt ngào của Hồng, với cái sự tự tin hơn, thì ở vòng sau Hồng sẽ thể hiện tốt hơn nha. Dạ, cảm ơn các vị giám khảo. Dạ vâng, cho con xin chia sẻ một chút là bài hát này là con mang nhiều cảm xúc vào, vì con cũng muốn gửi gắm tới bố mẹ của con đang ở xa, vì con cũng ở nhà với hai chị em thôi, chứ không bố mẹ đi làm ăn xa về gia đình, nên là con cũng rất nhớ bố mẹ và muốn gửi gắm bài hát này tới mẹ của Hoa, mẹ của con, cũng như tất cả những người mẹ, gửi tới họ một lời yêu thương nhất. Cảm ơn Hồng và chúc em sẽ làm thật tốt hơn ở vòng thi sau nha. Còn bây giờ thì chào em. Thưa quý vị, còn bây giờ chúng ta sẽ đến với câu chuyện cuối của ngày hôm nay. Câu chuyện này như thế nào? Mời quý vị cùng theo dõi. Tôi tên là Lê Quang Dứt, sinh năm 1940. Vợ tôi tên là Bùi Thị Dâm, sinh 1942. Khi mà mình nghe tới ba mẹ nói về cái hoàn cảnh cô chú á, thực sự là mình muốn tìm hiểu. Và khi mà mình qua mình thấy cô nằm không đi được thì thực sự mình thương. Và bên cạnh đó thì bây giờ chỉ có một mình chú lo cho cô thôi. Mình thấy được cái tình cảm vợ chồng á, mình thực sự là thương và muốn giúp. Chặt chưa? Má đâu? Ba là có bị bệnh tai biến mất mùa nào, gãy hết hai cái chân trâu. Bây giờ đi lại không được, nói không được, chỉ là một mình đụng đến người là đau, không ngồi xe lăn được. Mình tôi trong nhà neo đơn, con cái nó lớn nó xuất tư về rồi. Hai ông bà tôi đùm bọc nuôi nào từ 15 năm đi đến giờ. Phải khắc phục coi là coi vợ chồng phải nuôi nào, đùm bọc nuôi nào thôi. Khi mà ông bà vào đây lập nghiệp á, khi mà xây xong cái ngôi nhà này thì không may thì có nhiều chuyện buồn xảy ra đối với gia đình ông bà, giống như là con mất nè, cháu mất nè, xong rồi cái gia đình ông bà suy sụp từ đó luôn. Rồi con cái ông bà thì mỗi người mỗi nơi, bây giờ những người con của ông bà
đi đâu làm ăn xa luôn, không mấy năm nay không về thăm ông bà. Bây giờ chỉ có hai ông bà nương tựa sống lẫn nhau thôi. Thì tôi đi trên chiếc xe thì bắt đầu nó chóng mặt là xoay cả con người. Tôi thả tay ra, tôi rớt xuống dưới đường nhựa, là tôi bị là cái giật hai cái giò này gãy luôn, gãy cả cái bên tre. Trước kia là ngồi xe lăn nó băng cả hai cái giò thằng rô đây, là nằm trên giường chứ không ngồi xe lăn được. Còn tôi nằm dưới bệnh viện á, phân thì đá cũng phân cũng hướng về ba, không biết ba chết sống hay là ai cho ăn ở nhà. Nhờ mấy đứa cháu nó cho bà ăn được ngày nào thì mừng ngày đó thôi. Thực sự là ai cũng phải về già và ba mẹ mình cũng vậy. Thì bây giờ mình thấy cô chú không có ai bên cạnh hết. Cô chú cũng như ba mẹ mình vậy đó. Mình thương, mình muốn giúp đỡ hoàn cảnh của cô chú. Tôi thật ra là người nào là cũng buồn. Bây giờ già 82 tuổi rồi, mà giờ á một mình phải lùi thôi, lo chăm sóc vợ từ trong đến ngoài. Nhưng mà tôi á, nguyện á, tôi nơi lúc nào ba mà qua đời thôi, tôi cũng cầu mong cho ba chết. Không có cái người nào mà trâu coi chết được. Bây giờ chỉ là làm sao cho tôi sức mạnh, tôi lo cho được vợ tôi, ngày nào thì tốt ngày đó. Và tôi sẽ hát cho ước mơ của ông Giấc, để cho ông có thật nhiều sức khỏe chăm sóc cho bà. Thương con lắm âm thầm cha không nói, khẽ ôm chầm khi con đang ngủ say. Những cay đắng cuộc đời cha nhận lấy, những lúc buồn chớ nào để con hay. Tình cha lớn hơn trăm ngàn con sông, lớn hơn cả thiên hạ bao la. Nhưng vất vả không làm cha buông ngã, nắng mưa nào cũng chẳng làm sờn vai cha. Vòng tay ấm cha như mẹ ôm con, đứng đằng sau dang rộng vòng tay, che chở lấy xưa đời con vấp ngã, lấp buồn lầy để con trẻ bước qua. Cha yêu ơi, con thương cha nhiều lắm, hãy cho con xin một lần thứ tha. Thời gian qua con đã vô tâm làm cha đau. Cha yêu ơi, con thơ sợ lắm, sợ một ngày không còn cha bên con, sợ vòng tay xa mãi cha con một đời, bởi con chỉ có mình cha thôi. Sợ vòng tay cha mãi xa con một đời, bởi con chỉ có mình cha thôi. Thưa quý vị, vừa rồi là thí sinh Minh Tâm với một sáng tác của Quách Bim, ca khúc Cha. Xúc động quá phải không em? Như vừa rồi mình thấy trong clip là dựng lên một cái cảnh là trước đây ông đã từng bị ngã xe. Từng bị gãy chân, gãy xương bánh chè. Và sau đó ông cũng đã tương đối lành lặn lại, và ông đã chuẩn bị rất là kỹ cho chương trình Hát Mãi Ước Mơ. Cũng muốn đến đây để tham gia chương trình, để gặp gỡ tất cả mọi người, để có thể chia sẻ về câu chuyện của mình rõ ràng hơn. Nhưng không may lại một lần nữa, cách đây khoảng 2 ngày, ông lại bị tiếp tục gặp tai nạn.
Và hiện nay tình hình sức khỏe của ông như thế nào rồi Tâm? Em cập nhật tình hình sức khỏe của ông mới ngày hôm qua thôi, thì thứ hai là ngày mai á, là ông sẽ nhập viện, sẽ mổ. Chính vì thế ông không đến tham gia được chương trình với chúng ta. Mà ông còn có con cái hay gì không Tâm? Dạ, hiện tại thì ông có 4 người con, 5 người con nhưng bị mất một người rồi, còn 4 người. Thì 2 người con trai thì đi làm ăn xa, thì cũng khoảng tầm 10 năm nay không về. Không về, nhưng Dạ. mà có giúp đỡ về kinh tế cho ông không? Dạ không. Hai người con gái thì đi lấy chồng, một chị thì ở gần nhà. Thì hiện tại thì chị phải lo cho bà ở dưới quê. Nếu mà ông không bị cái tai nạn như vừa rồi á, thì ông làm gì để có tiền sinh sống? Dạ, ông ở nhà thì ông cũng có một cái mảnh vườn ở đằng sau, ông có trồng chè. Thì lúc đó thì ông cũng có bán để ông lấy tiền ông trang trải. Dạ. Thực sự cái câu chuyện này rất là xúc động. Cái tình nghĩa vợ chồng thương lắm, nhìn thương lắm, và cũng cảm giác như là người cha của mình. Ngọc Sơn thì gửi tặng, nhờ em gửi đến cho hai bác nha, 5 triệu của anh. Em thì em rất là xúc động cái câu mà chú nói rằng là tôi còn sức khỏe ngày nào thì sẽ chăm cho bà ngày đó, chứ không mong cho bà mất đâu. Vì không ai có thể mong cho bà mất được. Mặc dù cái nghèo, cái khổ nó đeo bám, nhưng mà cái tình nó cao quý hơn. Và hơn nữa là cái tình vợ chồng với nhau. Và chú đã dành hết cái tình cảm đó cho cô. Đó là điều làm Linh xúc động. Và Linh cảm ơn Tâm rất nhiều. Và ở đây Linh cũng xin nhờ em gửi cho chú 3 triệu, một số tiền để có thể phụ chú phẫu thuật. Cái cảm giác á, cảm giác mình gần người thân mình á. Giống như ba anh á, anh cứu mấy chục năm. Đau tim, nhồi máu cơ tim, có thể ra đi bất cứ lúc nào. Mà khi ngồi bệnh viện anh bóp, anh không cho bác sĩ rút cái dây ra, bóp giọng oxy thở cho ba cho tới giờ phút cuối. Chết trên tay anh luôn. Anh cũng rất là đồng cảm với hoàn cảnh như vậy. Có những cái câu chuyện, có những cái hoàn cảnh mà mình không dám nghĩ về tương lai luôn á. Mình không có một cái điểm sáng nào để mình có thể mình chia sẻ để người ta có thêm động lực để bước tiếp. Chị Trâm ở đây, chị Trâm cũng gửi cho Tâm để phụ cho bác 3 triệu. Hy vọng là ban giám khảo ở đây cộng lại số tiền sẽ đủ cho bác đủ cái tiền phẫu thuật. Dạ. Và Đại Nghĩa cũng xin phép nhờ chương trình gửi đến cho hoàn cảnh của ông số tiền là 3 triệu đồng để hỗ trợ ông trong cái việc điều trị này. Cảm ơn Võ Hà Trâm, cảm ơn các vị giám khảo. Còn với ca khúc vừa rồi của Quách Bim, ca khúc về cha mà Tâm thể hiện thì không biết các vị giám khảo cảm nhận như thế nào? Vòng đầu thì Tâm cũng quá là xúc động đi. Hát Trâm thấy là có một cái sự nghẹn ngào ở trong giọng hát luôn. Mà khi mà mình nghẹn ngào á là mình sẽ mất hơi rất là nhiều, mà mất hơi là làm sao mà hát. Thì chỉ chúc cho Tâm là vào vòng tiếp theo mình sẽ bình tâm lại, mình lấy lại sự tự tin, mình hít thở thật đều đặn để mình có thể mình thể hiện tốt hơn. Tôi rất đồng cảm với em và hãy cố gắng hơn nữa nha. Giọng em hát ấm, truyền cảm lắm, nhưng mà có lẽ do xúc động quá cho nên cái giọng bị rung. Thật ra thì khi cái cảm xúc của mình nó lên tới một cái mức nào đó mà khi nước mắt mình nó chực rơi ra, hoặc là mình sẽ bị lạc giọng, mình sẽ rung và chắc chắn là mình không có hát được nha. Ráng ở những vòng 2, vòng 3 nha em. Bây giờ thì chúng ta sẽ biết điểm số mà chúng ta có được sau vòng thi đầu tiên. Xin mời. Và kết quả của vòng 1. Huyền Trang 86 điểm, Minh Quốc 80 điểm, Hồng 79 điểm và Minh Tâm 79 điểm.
Chúc mừng Huyền Trang, em là thí sinh có điểm số cao nhất ở vòng này và em sẽ được một cái quyền là lựa chọn người sẽ hát song ca với mình ở vòng sau. Dạ, thì em xin hát chung với bé Hồng ạ. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ đến với cái nút bấm để mình chọn bài, để xem coi vòng sau mình sẽ hát bài gì. Bây giờ thì xin mời hai chị em tiến lên phía trước nào, cùng đặt tay vào nút bấm. 1, 2, 3, bấm nút. Đó là bài Lời Ru. Các em biết bài này không? Biết phải không? Vậy thì cố gắng hát thật hay nha. Mời Tâm và Quốc hãy đặt tay vào nút bấm nào. Bắt đầu. Đập vỡ cây đàn. Wow, một bài hát rất là hay nha, mà không có dễ hát đâu. Hai anh em cố gắng hát thật hay bài này để chinh phục giám khảo. Thưa quý vị, và như thế là chúng ta đã biết rằng hai cặp thí sinh của chúng ta sẽ tiếp tục ở vòng sau với những bài hát mà các bạn ấy đã vừa bấm chọn được. Và chúng tôi sẽ mời quý vị khán giả đến với vòng 2 sau ít phút nữa nha. Đón xem Bánh mì ông Màu phần 2 phát sóng vào lúc 19h55 từ thứ Hai đến thứ Năm hàng tuần trên HTV7. Thưa quý vị, chúng ta đang quay lại với chương trình Hát Mãi Ước Mơ và đây là vòng thi thứ hai, vòng mang tên Chinh Phục. Các thí sinh sẽ lại một lần nữa chinh phục ban giám khảo với hình thức là hát song ca, và đôi song ca đầu tiên sẽ mang đến cho chúng ta ca khúc Lời Ru, đó là hai thí sinh Bùi Thị Hồng và Huyền Trang. Xin mời quý vị cùng thưởng thức. Ngậm lời ru ru mẹ ngày xưa, bà đưa mẹ đến giấc trưa say nồng, để nay mẹ bế mẹ bồng, mẹ ru con cả tiếng lòng thương yêu. Bồng cánh diêu thân cò lăn lội mấy chiều sáng sớm, lời ru ai đó ngóng trông muốn về quê mẹ mà không có đò. Lời ru biết mấy đời chờ cha đi bộ đội từng giờ mẹ lời ru của mẹ ai đong hàng ngày. Ơi con ngủ cho say làn môi chuông chim ngậm đầy lời ru. Tiếp. Ngậm lời ru ru mẹ ngày xưa, bà đưa mẹ đến giấc trưa say nồng, để nay mẹ bế mẹ bồng, mẹ ru con cả tiếng lòng thương yêu. Lời ru bồng cánh diêu thân cò lăn lội mấy chiều sáng sớm, lời
ngậm đầy lời ru. Hình như là chúng ta có mời hai ca sĩ chuyên nghiệp nào đó tới đây hát phải không? Đúng rồi, đây là cài cho chương trình chắc luôn. Ủa, hóa ra là hai người này vừa mới hát à? Thật ra nãy giờ nếu như mà mình cứ nhắm mắt lại, mình cứ nghĩ đây là một cái phần trình diễn của một ca sĩ chuyên nghiệp chứ không phải là của các bạn thí sinh đến tham gia chương trình Hát Mãi Ước Mơ đâu. Hay quá. Dòng 1 là giấu nghề nha mọi người. Giấu nghề đó Giấu mọi nghề. Lột xác hoàn toàn. Đúng rồi. Nói chung là dưới đây rung rơi hết rồi. Mùi quá. Không ngờ mà hai cái giọng ca này mà nó hợp kinh khủng khiếp, mà hát rất đều nhau luôn. Hát rất là biết cách nhìn nhau, lắng nghe nhau. Ngay cả những cái ngân, cái rung rất khó để đều nhau, nhưng mà cả hai bạn đều làm rất là tốt luôn. Thích, chúc mừng hai bạn rất là nhiều luôn. Cả hai người hôm nay rất là tuyệt vời. Chúng tôi ngồi ở dưới đây mà thực sự không còn lời nào mà khen thêm nữa. Chúc mừng hai chị em nha. Nghĩa biết không, cái hình ảnh của hai bạn này làm em nhớ đến người bạn ở phương xa của em đã từng hát song ca với em, đôi song ca Ngọc Linh Diễm Quyên. Nhìn hình ảnh của hai bạn, Linh thấy nhớ người bạn đó lắm. Và Linh biết tại sao khi vòng 2 này các bạn hát tự tin hơn nhiều, bởi vì các bạn đã có sự hỗ trợ cùng với nhau. Còn hồi nãy mình đứng một mình ở trên sân khấu á, mình có thể sợ, nhưng bây giờ là có một người bạn kế bên rồi. Và đặc biệt là vì lời ca tiếng hát của mình đang cùng chí hướng, đang mang những cái ý nghĩa rất là cao đẹp tới để giúp đỡ cho người khác, những người thân yêu của mình. Nếu mà mình không có biết là thí sinh á, thì mình nghĩ đây chính là những ca sĩ chuyên nghiệp. Chúc mừng hai bạn. Cảm ơn các vị giám khảo và chúc mừng hai bạn với phần trình diễn dự thi vừa rồi rất thành công. Mời hai bạn có thể vào trong nha. Đây, bây giờ sẽ là áp lực cho hai cái chàng trai còn lại đây. Hai cái người nữ này hát hay quá rồi, bây giờ hai cái ông kia phải làm sao? Đây sẽ là một cái điều rất là khó, nhưng mà hy vọng rằng các bạn vẫn sẽ đủ tự tin để có thể vượt qua cái vòng thi chinh phục này. Tiếp theo sẽ là đôi song ca Minh Tâm, Minh Quốc với ca khúc Đập Vỡ Cây Đàn. Đập vỡ cây đàn giận đời, đập vỡ cây đàn. Người ơi, tình ơi, đập vỡ cây đàn giận đời vàng trắng như vôi, giận người điên đảo quên lời. Đập vỡ cây đàn giận người con gái yêu đàn. Buồn ơi, làm sao để nguôi. Đập vỡ cây đàn dần người đôi trắng thay đen, dần đời trở như bàn tay. Chuyện ngày qua tôi gặp người con gái mang giọng ca thật buồn. Em bảo tôi rằng anh đi học đàn để đàn theo lúng em ca những ngày hoa mộng đời ta. Tôi yêu nàng nên vội vàng lên tiếng đi tìm theo học đàn. Sau một năm trường tôi trở về quê hương, nhưng người con gái ngày ấy đã đi rồi. Tôi hỏi thăm dò từng người trong xóm tin nàng. Nàng đâu, nàng đâu, nàng đâu, nàng đâu. Người báo tin buồn nàng gặp nhạc sĩ vang danh, rồi cùng xây đắp gia đình.
Tôi xót thương nàng và rồi tôi khóc thương mình. Đời ơi còn chi, đàn ơi biệt ly, đâm vỡ cây đàn dần người đôi trắng thay đen, dần đời chớ như bàn tay. Ngày qua tôi gặp người con gái mang giọng ca thật buồn. Em bảo tôi rằng anh đi học đàn để đàn theo lúng em ca những ngày hoa mộng đời ta. Tôi yêu nàng nên vội vàng lên tiếng đi tìm theo học đàn. Sau một năm trường tôi trở về quê hương, nhưng người con gái ngày ấy đã đi rồi. Tôi hỏi thăm dò từng người trong xóm tin nàng. Nàng đâu, nàng đâu, nàng đâu, nàng đâu. Người báo tin buồn nàng gặp nhạc sĩ vang danh, rồi cùng xây đắp gia đình. Tôi xót thương nàng và rồi tôi khóc thương mình. Đời ơi còn chi, đàn ơi biệt ly, đâm vỡ cây đàn dần người đôi trắng thay đen, dần đời chớ như bàn tay. Sao giám khảo đập vỡ mấy cây đàn rồi ạ? Tâm thì chắc chắn là sức khỏe không có ổn định, thành ra cột hơi nó bị rung không có vững, hơi đi ra cái người nó không có vững. Còn Quốc thì hát khá hơn ha, nhưng mà còn hơi rung, hơi ấy một chút xíu, chưa có bung hết hơi ra, nhưng mà có tiến bộ tốt rồi đó, vòng này tốt hơn rồi. Chúc mừng hai bạn. Quốc nghe lời chị Hà Trâm là Quốc mở khẩu hình ra hơn vòng 1 rồi đó chị. Đúng Hà Trâm. Còn 2 nút đó, thêm nhiều đó. Đối với vấn đề của Tâm á, cái vấn đề mà viêm amidan á, Trâm rất là hiểu. Tại vì khi mà cái cổ họng mình nó bắt đầu nó có vấn đề á, rất là khó kiểm soát cái cao độ. Hát nó cứ nốt, nó cứ bị trợt đi, cho nên là chị rất là hiểu và cực kỳ tốn hơi. Mà bấm ngay cái bài đập vỡ cái đàn đó rồi tôi nói có điềm. Cái hạt giọng như vậy thì nó rất là khó để mà mình hát tròn trịa được cái bài, cho nên là chị Trâm rất là hiểu, rất là chia sẻ với Tâm. Còn Quốc thì đúng là bài này thì Quốc tự tin hơn. Nói chung là mình rất là thông cảm cho cái phần trình diễn này, và hy vọng là Tâm sẽ cải thiện được cái sức khỏe của mình ha. Rồi còn Quốc thì nếu như mà vào vòng trong thì mở miệng to hơn nữa thì bạn sẽ tốt hơn nữa. Cảm ơn các vị giám khảo. Và vừa rồi thì hai bạn đã hoàn thành phần thi của mình. Bây giờ chúng ta sẽ mời lại hai cô gái Hồng và Trang quay trở lại sân khấu để chờ đợi phần điểm số từ ban giám khảo. Xin mời Huyền Trang và Hồng. Ở vòng này thì các vị giám khảo sẽ đưa ra điểm số dựa trên sự đánh giá của mình qua phần trình diễn của các bạn ấy. Và bây giờ thời gian dành cho ban giám khảo bắt đầu. Các vị giám khảo đã có điểm số cho mình và bây giờ chúng ta sẽ biết điểm số dành cho các bạn là bao nhiêu. Đầu tiên sẽ là điểm số từ giám khảo Ngọc Sơn. Cảm ơn giám khảo Ngọc Sơn. Tiếp theo, điểm số từ giám khảo Võ Hạ Trâm. Cảm ơn Võ Hạ Trâm. Và cuối cùng là giám khảo Ngọc Linh.
lại điểm cao nhất ở vòng thi này đó chính là Huyền Trang, và hai bạn đồng điểm nhau đó là Minh Quốc và Bùi Thị Hồng. Cái điều này thật ra cũng hiếm khi xảy ra trong chương trình của chúng ta. Đã từng có một lần như thế rồi, nhưng mà điều đó ít khi nào diễn ra lắm. Vậy thì ngày hôm nay không biết rằng với hai bạn Minh Quốc cùng với Bùi Thị Hồng đang có điểm số ngang bằng nhau thì các vị giám khảo sẽ phải lựa chọn một trong hai bạn này để đi tiếp vào vòng trong của chương trình. Ok, xong. Thưa quý vị, như vừa rồi thì ban giám khảo đã có một cái cuộc họp ngắn để quyết định xem giữa hai bạn Minh Quốc và bạn Hồng ai sẽ là người đi tiếp vào vòng trong. Đây là một cái quyết định rất là khó cho ban giám khảo, bởi vì như giám khảo đánh giá nhận xét thì hai bạn này là hát như nhau và điểm số ngang bằng nhau, nhưng mà chỉ có một người nữa đi tiếp vào vòng trong cùng với Huyền Trang mà thôi. Cho nên xin được mời đại diện từ ban giám khảo cho biết ý kiến của mình. Mời anh Ngọc Sơn. Chúng ta đến đây, vấn đề không riêng về giọng hát, vấn đề nhân đạo và những gì chúng ta cần làm, cần giúp đỡ, mà cần được sự giúp đỡ nhiều hơn. Chúng tôi chọn tôi xót thương nàng và rồi tôi khóc thương mình. Đời ơi còn chi, đàn ơi biệt ly. Chúng tôi chọn Quốc. Đàn dần người đôi trắng thay đen, dần đời chớ như bàn tay. Đó là sự lựa chọn từ ban giám khảo và mong rằng Hồng cũng hiểu và thông cảm cho cái quyết định đầy khó khăn này nha. Và bây giờ thì chúng tôi sẽ gửi đến cho Hồng cùng với Tâm số tiền là 8 triệu đồng cho mỗi hoàn cảnh. Xin mời giám khảo Võ Hà Trâm cùng giám khảo Ngọc Linh sẽ lên trao bảng tiền thưởng cho hai bạn Hồng và Minh Tâm. Cảm ơn giám khảo Ngọc Linh và Võ Hà Trâm, cũng như là cảm ơn Minh Tâm và Hồng đã đến với chương trình Hát Mãi Ước Mơ ngày hôm nay. Và thưa quý vị, như vậy là Huyền Trang cùng với Minh Quốc sẽ bước vào vòng trong của chương trình. Vòng này mang tên là vòng tỏa sáng. Hy vọng rằng các bạn sẽ thật sự tỏa sáng với giọng hát của mình nha. Chiều nào tiễn nhau đi khi bóng ngả xê tàn, hoàng hôn đến đâu đây màu tím dâng trong hồn ta. Muốn không gian đừng tàn, nếu đôi chân thời gian ngừng trôi cho giây phút chia ly này kéo dài. Trước khi phân kỳ ước sao cho tàu đừng đi, sẽ lăn trong đêm khuất xa dần biết đâu tìm. Mưa thu bay bay sắt xe lòng ướt vai mềm. Hoàng hôn dần xuống mà ai còn đứng im trong chiều sương xuống. Tâm tư cô đơn trách con tàu nữa sao đành, đem bao yêu thương đến nơi nào cách đôi tình. Đường bao nhịp nối tình trăm nghìn mối trông theo một bóng hình. Tà sương khuất trong sương là mỗi lần ngóng chờ.
theo phía chân mây đợi chuyến xe xưa về chưa. Nếu hay chăng người ơi chốn xa xôi chàng trai, còn đem yêu thương khắc lên muôn vàn oán hờn. Nếu mai đây về cũng trên chuyến tàu hoàng hôn. Xe lăn trong đêm khuất xa dần biết đâu tìm. Mưa thu bay bay sắt xe lòng ướt phai mềm. Hoàng hôn dần xuống mà ai còn đứng im trong chiều sương xuống. Tâm tư cô đơn trách con tàu nữa sao đành. Đem bao yêu thương đến nơi nào cách đôi tình. Đường bao nhịp nối tình trăm nghìn mối trông theo một bóng hình. Tà dương khuất trong sương là mỗi lần ngóng chờ. Nhìn theo phía chân mây đợi chuyến xe xưa về chưa. Nếu hay chăng người ơi chốn xa xôi chàng trai, còn đem yêu thương khắc lên muôn vàn oán hờn. Nếu mai đây về cũng trên chuyến tàu hoàng hôn. Nếu mai đây về cũng trên chuyến tàu hoàng hôn. đời phiêu dạt, con lại về ụp mặt vào sông quê. Ơi con sống xa xao như lòng mẹ, chờ che con đi qua chớp bể mưa nguồn. Từng hạt phù sa tháng 3 tháng 7, từng vì heo mây trên má em hồng. Ơi con sông quê, con sông quê, ơi con sông quê, con sông quê. Sông còn nhớ trắng nơi ta ngồi ngóng mẹ, vơi vơi tuổi thơ một xu bánh đa vườn. Ôi con sông quê, con sông quê, ôi con sông quê, con sông quê. Con cá dưới sông cây trồng trên bãi, lúa gặt rồi còn để lại rơm thơm cùng một bên sông. Con trâu đồng sống dưới bầy trẻ thơ tắm mát phía thượng nguồn, một dòng xanh trong chảy mãi tới vô cùng.
lại về ụp mặt vào sông quê. Ơi con sông xa xao như lòng mẹ, chờ che con đi qua chớp bể mưa nguồn. Từng hạt phù sa tháng 3 tháng 7, từng vì heo mây trên má em hồng. Ôi con sông quê, con sông quê, ôi con sông quê, con sông quê. Sông còn nhớ chăng nơi ta ngồi ngóng mẹ, vơi vơi tuổi thơ một xu bánh đa vườn. Ôi con sông quê, con sông quê, ôi con sông quê, con sông quê. Con cá dưới sông cây trồng trên bãi, lúa gặt rồi còn để lại rơm thơm cùng một bên sông. Con trâu đầm sông dưới bầy trẻ thơ tâm mát thiết thương nguồn. Một dòng xanh trong chảy mãi tới vô cùng, một dòng xanh trong chảy mãi tới vô cùng. Trời ơi. Thưa quý vị, vừa rồi là hai phần dự thi của Huyền Trang cùng với Minh Quốc. Và bây giờ thì mời Quốc trở lại sân khấu nha. Ý kiến từ các vị giám khảo như thế nào ạ với hai phần dự thi vừa rồi? Mời Võ Hà Trâm. Cho mình nhận xét Quốc trước. Rất là tiếc cho Quốc luôn á. Tại vì á, khi mà Quốc hát những câu đầu tiên của cái bài này á, trời hay quá. Mình nói trong bụng trời hay quá, giọng hay quá, giọng tình quá, giọng đẹp quá. Xong rồi không biết hồn ổng để đâu rồi nó bay luôn theo gió. Và không về lại được, chứ hồn không về lại được luôn. Còn đối với chị Trang thì em không có hiểu được một cái vấn đề là một người không chuyên, không học trường lớp gì hết mà sao hát hay vậy. Cái bài này trong nhạc viện là cái bài của trình độ đại học, là phải học kỹ thuật hơi, vị trí âm thanh đồ các thứ các kiểu, rồi phải xử lý bài mới hát ra được như vậy. Mà sao chị giống như chị ra chị nhấn nút cái chị hát liền vậy đó, ăn trong máu mình vậy đó. Thì em cảm thấy là trời ơi hay quá, một cái người không chuyên mà hát như thế này còn hay hơn nhiều ca sĩ chuyên nghiệp nữa. Từng vì heo mây trên má em hồng. Ôi con sông quê, con sông quê, ôi con sông quê. Và nếu như mà chị có một cái cơ hội để phát triển cái sự nghiệp về ca hát thì chị nên thử sức đi. Tại vì chị đầy đủ những cái yếu tố về chuyên môn để chị có thể phát triển cái việc ca hát của mình. Mà có tí xíu thôi, cái dòng này mình hát cái chữ S á, chữ sông á, mình phát âm chữ sờ luôn. Ôi con sông quê, cái âm sờ nó sẽ mạnh hơn tí xíu đó thôi. Còn lại là thôi em muốn rụng rời với chị rồi, chúc mừng chị. Em nói chị Trang trước đi ha. Tại vì khi chị hát cái bài hát này cũng như là chị lên cái giọng rất là cao và sáng và hay như vậy, thì thật ra Linh tự nghĩ rằng là chị vừa là MC rồi chị vừa làm ca sĩ. Nếu mà một cái chỗ nào đó mời chị tới thì giống như cái câu nói đùa người ta hay nói là chơi vậy ai chơi lại. Có nghĩa là chị khép kín, chị vừa làm MC chị vừa hát luôn. Anh Nghĩa nên hát luôn giống như chị, là anh Nghĩa là coi như là bao hết show luôn. Ăn đó, 2 đầu lương. Đúng rồi, là có nghĩa là chị quá tài năng. Và Linh rất là yêu chị ở chỗ là chị hát lúc nào nụ cười chị cũng rất là tươi. Mà đó là điều những người ca sĩ nổi tiếng khi đứng trước máy quay cần nên học hỏi. Chúc mừng chị. Còn tới Quốc, bởi vì Quốc quá xúc động. Cố gắng khi mình là ca sĩ, dù là chuyên nghiệp hay không, nhưng khi mình đang làm một cái trọng trách gửi lời ca tiếng hát đến cho người nghe, điều đầu tiên đó là phải hát đúng lời. Nếu mai đây về cũng trên chuyến tàu hoàng hôn. Chúc mừng hai bạn. Cố gắng hát thuộc lời thêm nha. Còn phải tự tin hơn nữa. Tại vì chưa có thuộc lời thì em ơi, rung quá trời đủ thứ. Cái hoàn cảnh nhập vô nó sợ quá. Trang thì khỏi phải nói rồi. Trang thì tốt, Trang là bản lĩnh rồi. Bây giờ anh khen luôn trên sóng luôn
là em là perfect one, nghĩa là em là một cái người rất là hoàn hảo của MC đó Nghĩa. Trang hát thực sự vừa làm MC mà hát ca sĩ nữa, làm ca nữa thì đâu có ai chịu nổi. Chúc mừng em hát tốt lắm nha và tự tin lắm. Dạ, cảm ơn các vị giám khảo. Còn bây giờ thì chúng ta cũng sẽ phải làm công việc của mình, đó là đưa ra điểm số cho hai bạn thí sinh này nha. Mời các vị giám khảo bắt đầu. Và bây giờ điểm số của 3 vị giám khảo dành cho hai bạn Huyền Trang và Minh Quốc như sau. Đầu tiên sẽ là điểm số từ giám khảo Ngọc Sơn. Xin mời. Huyền Trang 20 điểm và Minh Quốc 19 điểm. Điểm số từ giám khảo Võ Hạ Trâm dành cho Huyền Trang 20 điểm nữa là 40. Còn với Minh Quốc là 19 điểm. Tiếp theo, điểm số từ giám khảo Ngọc Linh. Như vậy là tổng số điểm từ các vị giám khảo dành cho Huyền Trang là 60 điểm, còn với Minh Quốc là 57 điểm. Nhưng đây chỉ là 50% điểm thôi, còn 50% điểm số còn lại sẽ đến từ chiếc máy chấm điểm thông minh. Xin mời. Thời gian đã hết và điểm số dành cho Huyền Trang gần chạm mốc tuyệt đối. Tổng điểm là 99 điểm và Minh Quốc là 94 điểm. Chúc mừng hai em. Và đặc biệt là Huyền Trang, đây có thể xem như là một trong những điểm số cao nhất của chương trình Hát Mãi Ước Mơ từ đó đến giờ. Chỉ còn một điểm nữa thôi là chúng ta sẽ hoàn hảo 100%. Nhưng mà anh nghĩ rằng cái gì cũng vậy, nó cũng phải chừa lại chút xíu để mình còn phấn đấu, mình còn cố gắng nhiều hơn nữa, đúng không em? Cảm ơn các em đã đến với Hát Mãi Ước Mơ ngày hôm nay. Và bây giờ thì chúng ta sẽ gửi đến các bạn những phần quà, là những phần tiền thưởng giá trị để chúng ta có thể gửi đến cho những hoàn cảnh, là những câu chuyện mà các bạn đã kể cho chúng tôi nghe trong ngày hôm nay. Xin mời giám khảo Ngọc Sơn cùng với hai vị giám khảo Võ Hạ Trâm và Ngọc Linh sẽ lên sân khấu trao bản tiền thưởng cho các bạn. Giải nhất ngày hôm nay của chương trình Hát Mãi Ước Mơ đã thuộc về Huyền Trang với giải thưởng trị giá 20 triệu đồng. Và đệ nhì là Minh Quốc với giải thưởng trị giá 14 triệu đồng. Và hy vọng rằng với những số tiền này, khi chúng ta chia sẻ cho những gia đình có hoàn cảnh khó khăn, những câu chuyện mà các bạn đã mang đến sẽ phần nào giúp họ vượt qua được những khó khăn của cuộc sống. Và cảm ơn các vị giám khảo, đặc biệt là Ngọc Linh đã đến với Hát Mãi Ước Mơ ngày hôm nay trong vai trò giám khảo khách mời. Cảm ơn tất cả các bạn thí sinh đã mang đến cho chúng tôi những câu chuyện để chúng tôi làm nhịp cầu nối, chia sẻ yêu thương. Và cảm ơn tất cả quý vị khán giả đã quan tâm, yêu thương và theo dõi Hát Mãi Ước Mơ. Chương trình Hát Mãi Ước Mơ đến đây xin được phép kết thúc. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Điền Quân Group thực hiện và phát sóng hàng tuần vào lúc 19h30 thứ 6 trên kênh HTV7. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại tuần sau. Vượt qua đêm thâu dẫu nghe mỏi mệt, nhưng rồi bình minh sẽ lên thật đẹp. Ngọc kia nơi đâu sẽ không tìm được nếu đã không chịu nhiều đớn đau. Hát lên những giấc mơ xanh trong đêm mộng lạnh vẫn hay về qua. Hát lên câu chuyện tình